Malak is on his way here now, mortal. However, this will be over long before he arrives. Did you miss me, Beers? You idiot! You let him in! Do you realize what you've done? Don't be so hard on the poor boy. I marked his mind. No, he resisted, but there was nothing he could do to stop it. Be gone from this place! Be gone! You're only delaying the inevitable, Beers. The outcome has not changed, and the ring pieces are coming with me. I'll be taking your little puppet as well. Loại người nào khiến bạn sợ hãi nhất? Một phụ nữ tham vọng sẵn sàng giết người để đoạt lấy vinh hoa? Một gã đàn ông chán ghét gia đình, ngoại tình rồi mắng nhiếc vợ? Hay một chú quỷ với sức mạnh hắc ám với những tay sai mới liếc mắt qua đã thấy rùng mình? Khoan, hãy trả lời câu hỏi ấy để tôi dẫn bạn vào thế giới u ám nghẹt thở của Dark Deception cùng những sự dối trá lừa lọc. Ở đây, tất cả sẽ được phơi bày, trong đó có cả phần đen tối nhất của mỗi con người. Sơ lược về Dark Deception. Dark Deception ra mắt chapter đầu tiên vào ngày 27 tháng 9 năm 2018 với phong cách chạy tới chết quen thuộc. Không chỉ khiến người chơi ngộp thở và phải chạy bạt mạng để trốn thoát những con quái ghê rợn, Dark Deception còn có một câu chuyện đằng sau với 3 nhân vật chính là Helen Pierce, Doug Houses và Malak. Dark Deception Chapter 4 là phần mới nhất và tiếp nối câu chuyện của 3 nhân vật trên. Để tìm hiểu diễn biến về Chapter 4, Mọt sẽ tóm tắt sơ qua 3 phần trước cho anh em nha. Ở 3 chapter đầu tiên, chúng ta đã biết anh chàng Doug Hauser lưu lạc đến một cõi kỳ lạ có hình dáng một sảnh đường trang trọng trong lâu đài và gặp một quý bà tên Helen Pierce. Bà ta thuyết phục Doug giúp mình đi qua lần lượt 9 cõi ác mộng để thu thập 9 mảnh vỡ của chiếc nhẫn thần bí được gọi là The Riddle of Heaven. Pierce hứa nếu hoàn thành sẽ giúp Doug chuộc lại lỗi lầm trong quá khứ của anh. Qua 3 chapter đầu, Doug đã vượt qua rào cản của con quỷ Malak cùng các tay sai của hắn để lấy trộm 5 mảnh vỡ của chiếc nhẫn. Malak ngày càng tức giận khi không thể ngăn cản Doug và thừa nhận anh là kẻ khá nhất trong số những linh hồn bị Pierce lừa phỉnh làm việc cho bà ta. Chapter 4 của game Dark Deceptions trở nên hấp dẫn một cách bất ngờ với hàng loạt diễn biến và hé lộ quan trọng liên quan đến quá khứ của các nhân vật. Đó là gì ư? Mọt tôi sẽ hé lộ cho bạn ngay bây giờ nha. Dark Deceptions Chapter 4. Khi quá khứ chỉ toàn những lời dối trá ghê tởm. Bước vào Chapter 4, Doug tiếp tục lên đường vào cõi ác mộng thứ 6. Đây là một khu bệnh viện với tay sai canh giữ là nữ y tá ma mặc bộ váy đỏ và đi giày patin. Doug thâm nhập vào bên trong, lần lượt gom các mảnh đá linh hồn trong khu khám chữa bệnh và sau đó là khu tầng hầm của bệnh viện. Anh cũng bị tóm và nhốt trong một xà lim với trần nhà bằng chông được hạ xuống từ từ, nhưng may mắn thoát được. Doug lấy được mảnh của chiếc nhẫn, trèo lên xe cứu thương chạy trở về cổng dịch chuyển. Nữ y tá ở dạng phân thân đuổi theo sát và theo sau đó là dạng tối thượng với cơ thể to, hai tay cầm cưa máy tràn lên tấn công. Doug tìm cách xô ngã các y tá nhỏ cản đường khiến y tá khổng lồ bị vấp ngã và chạy thoát. Malak nói rằng những việc làm của Doug và Pierce đã khiến công việc của hắn bị ảnh hưởng. Một số thế lực nào đó đang trỗi dậy cạnh tranh với hắn. Chính vì vậy, lần kế tiếp Doug sẽ không may mắn trốn thoát được nữa. Pierce trấn an rằng Malak đe dọa như vậy cho thấy hắn ta đang thua và đang lo sợ. Bà mở tiếp cánh cửa dịch chuyển thứ 7 để Doug tiếp tục nhiệm vụ. Cõi ác mộng thứ 7 là một công viên trò chơi cho trẻ con với 3 linh vật tay sai. Bọn chúng đã chơi trò đuổi bắt với Doug khi anh thu thập các mảnh đá linh hồn tại khu vực lâu đài trò chơi và khu văn phòng. Khi xuống tầng hầm, chúng bị Doug mở điện giật cháy xém và trở nên gớm ghiếc. Cuộc rượt đuổi tiếp tục dẫn đến tầng hầm rộng lớn, vốn là một nhà máy. Malak xuất hiện và ghép 3 tên tay sai thành một con robot khổng lồ, kết hợp cả 3 linh vật giống như trò robot ghép hình của trẻ con. Doug tiếp tục phải chạy trốn con robot và cả dạng ma của Malak để thoát khỏi khu vực nhà máy, trở ra bên ngoài sân. Tuy nhiên khi sắp đến được cổng dịch chuyển thì anh bị chặn lại. Chúng bắt được anh và đánh một trận tơi tả.
Doug tỉnh lại thấy mình bị đè chặt xuống sân. Xung quanh là bọn linh vật và Malak. Hắn ta nói rằng giờ anh sẽ thành công cụ của hắn. Malak bắt đầu xâm nhập vào trí não của Doug, tìm kiếm thứ làm anh đau khổ nhất để tra tấn tinh thần, làm anh suy sụp. Malak dẫn dắt tiềm thức của Doug về lại quá khứ của anh. Đầu tiên là căn nhà với vợ và con anh. Doug chán ghét đứa con gái sinh ra bị bệnh tâm lý bất ổn và đổ lỗi rằng nó thừa hưởng từ mẹ. Anh cho rằng hai mẹ con là trở ngại cho sự nghiệp và những giờ phút yên bình của anh. Deal with her? When do you ever do that? She's your daughter, you jerk. You don't spend any time with her. Doug bị dày vò vì sự ích kỷ của mình làm tan nát đứa con gái nhỏ. Tiếng khóc của nó không ngừng tra tấn lương tâm anh. Tuy nhiên, Malak vẫn tiếp tục đào sâu hơn. Anh được dẫn đến văn phòng công ty. Đây là nơi anh cặp bồ với một đồng nghiệp xinh đẹp. Họ hẹn nhau đi công tác xa, rồi nhân tiện vào khách sạn vui vẻ một tí trước khi về. Anh còn hứa hẹn sẽ bỏ vợ để lấy cô ta với những lời đường mật đầy dối trá. Malak lại tiếp tục dẫn Doug đến một phòng bệnh. Trên giường là một cơ thể đã già nua đang nằm hấp hối với các thiết bị hỗ trợ sự sống. Dường như đó là Doug ở thời điểm cuối đời với một cơ thể và tinh thần rệu rã, thậm chí là một nghi thức tế máu được vẽ dưới gối của anh. Doug hoảng sợ vì nếu Malak tiếp tục moi móc sẽ chạm đến cái mà anh sợ phải đối mặt nhất. Tuy nhiên, Malak không hề dừng lại. Hắn dẫn anh đến một mảnh trí nhớ cuối cùng. Đó là một tai nạn giao thông làm nhiều người chết. Một chiếc xe lao khỏi thành cầu và đâm xuống sông. Doug trở nên hoảng loạn, trong đó là vợ và con anh. Nhưng Malak tiếp tục hỏi Khay rằng có gì mà phải đau khổ khi đó là một tai nạn, trừ khi đó không phải là một tai nạn. Có vẻ như Doug đã nhúng tay vào sắp xếp thảm kịch này. Malak triệu hồi linh hồn đứa con gái của anh, Tammy Hauser, và nó bùng cháy lửa hận thù lao vào tấn công Doug. Go give your dad my big hug. I think he wants to tell you you're sorry. Tinh thần Doug lúc này đã bị bẻ gãy. Anh ta bị Malak đóng một dấu ấn vào tiềm thức rồi quẳng trả trở về cho Pierce qua cổng dịch chuyển. Pierce tỏ ra bất ngờ khi thấy Doug trở về. Bà ta không biết anh làm cách nào để thoát được, nhưng cũng vui mừng vì cuối cùng anh cũng mang mảnh nhẫn thứ 7 trở về. Bà ta nói rằng một linh hồn chất lượng như anh rất khó kiếm và khó mà chờ một cái tương tự xuất hiện nếu đánh mất anh. Dấu ấn của Malak phát huy hiệu quả khi nó phong tỏa tất cả các cổng dịch chuyển và Malak bước vào được sảnh đường. Pierce biết mình bị lừa. Bà ta cố vận dụng sức mạnh của các mảnh nhẫn mình đang có để đánh bại Malak, nhưng không thể địch nổi. Pierce đành dùng đến con bài cuối cùng là một mảnh nhẫn được kết hợp với linh hồn của bà ta. Malak bị đẩy ra khỏi căn cứ của Pierce, mang theo cả Doug và các mảnh nhẫn mà anh lấy được từ đầu đến giờ. Doug được đưa tới trước một căn nhà gỗ. Malak giải thích với anh về quá khứ của Pierce. Hắn nói rằng mô hình thiên đàng, địa ngục là một ý tưởng thú vị của con người, nhưng sự thật là có một cõi đen tối nơi các thế lực tà ác trú ngụ và tranh đấu với nhau để tăng thanh thế. Malak là một trong những thế lực mạnh trong cõi này. Hắn ta tiêu diệt những kẻ cạnh tranh, thu thập các tay sai, thu gom linh hồn con người qua các khế ước mà họ ký kết với hắn đổi lấy những ước mơ. Một thế kỷ trước, Pierce muốn trở thành một ngôi sao điện ảnh nên đã liên hệ với Malak. Món quà chào hỏi là hiến tế con gái của một người khiến Malak hài lòng và đến gặp hắn. Khế ước được lập, Pierce sẽ trở thành ngôi sao điện ảnh lừng danh trong vòng 7 năm. Hết thời hạn này, bà ta sẽ trao linh hồn cho Malak. Tuy nhiên, Pierce không hề muốn tuân thủ khế ước. Bà ta đã tìm hiểu về ma pháp và biết được chiếc nhẫn Riddle of Heaven có quyền năng hút được sức mạnh của Malak. Pierce đã tìm được chiếc nhẫn này và chờ thời điểm kết thúc khế ước. Thời hạn 7 năm trôi qua, Malak xuất hiện để thu thập linh hồn thì bị Pierce tấn công, nhưng hắn có đề phòng trước nên tránh được. Hắn đập vỡ chiếc nhẫn, nhưng một mảnh trong đó kết nối với linh hồn của Pierce và tạo ra một không gian ẩn, chính là sảnh đường mà Pierce đang sử dụng. Nó nằm ngoài tầm với của Malak, khiến hắn không đến bắt linh hồn bà ta được. Giờ đây, với các mảnh nhẫn trong tay Malak, Pierce sẽ trở lại như ban đầu, là một kẻ trốn chạy trắng tay. Riêng Doug cần phải bị giải quyết, vì vậy Malak trao anh cho mẹ gấu, một tay sai đắc lực và là chủ nhân của căn nhà gỗ này. Malak cũng trao tất cả các mảnh nhẫn cho mẹ gấu cất giữ. Mẹ gấu sai các gấu con mang Doug vào nhà bếp để tạm chờ xử lý sau. Bỗng lúc này, có một quả cầu xanh xuất hiện, mách cho Doug cách trốn chạy. Anh lần mò lên gác, nhặt được mảnh nhẫn đầu tiên bị cất giấu.
Nhưng Malak cũng phát hiện ra vì hắn giữ dấu ấn trong tiềm thức của anh, nên mọi thứ Doug thấy thì hắn cũng thấy. Doug tiếp tục trốn chạy khỏi sự truy đuổi của mẹ gấu cùng đàn con và thu thập từng mảnh nhẫn. Doug trốn chạy từ hầm nhà cho đến hệ thống hang động sâu bên dưới căn nhà. Malak nói nửa đùa nửa thật rằng nếu anh sống sót thoát khỏi nhà mẹ gấu, hắn ta có thể sẽ đưa ra một giao kèo. Anh sẽ đổi linh hồn lấy một thời gian sống trong cuộc đời mới với vợ và con anh, một cuộc sống mà anh hằng mong ước. Sau khi thu thập đủ các mảnh, quả cầu xanh giúp anh phá bỏ dấu ấn của Malak trước khi bước vào trận chiến cuối cùng với mẹ gấu. Doug đánh bại mẹ gấu và trốn thoát về gặp Pierce. Bà ta tỏ ra bất ngờ và lại càng vui mừng khi thấy anh mang về đủ những mảnh đã bị lấy đi. Pierce cũng biết rằng Malak đã kể câu chuyện của mình cho Doug nghe. Bà ta phân bua rằng Malak là một con quỷ và bà ta chẳng có gì phải áy náy khi lừa một con quỷ. Bà ta sống trong thời thế đảo điên nơi người ta đối xử ác độc và lừa đảo nhau, vì vậy đó là chuyện có thể hiểu được. Nhưng giờ bà ta đã nhận ra tham vọng của mình đã dẫn đến hậu quả ra sao. Pierce nói rằng chỉ cần bà ta có chiếc nhẫn, sức mạnh của nó có thể giúp cả hai sửa chữa lỗi lầm của mình và có một cuộc đời mới tốt đẹp hơn. Giờ đây họ vẫn còn 2 mảnh nữa để hoàn thành kế hoạch và hành trình đó sẽ tiếp tục ở Chapter 5. Giả thuyết về cái kết của game Dark Deception ám chỉ ai? Chúng ta chỉ còn có một chapter nữa là sẽ tiến đến kết thúc của hành trình này. Tuy nhiên cho đến lúc này không ai có thể biết được nó sẽ kết thúc ra sao. Vậy hãy thử dự đoán một tí dựa trên những gì đã diễn ra trong 4 chương đầu nha. Nhưng tên game là Dark Deception, trò lừa đen tối. Cả trò chơi này là một trò lừa đảo lớn. Nhưng câu hỏi là ai mới là kẻ lừa đảo? Malak, Pierce hay chính Doug? Kẻ to nhất đại diện cho sự tà ác trong game chính là Malak. Tuy nhiên nói hắn là kẻ lừa đảo thì hơi quá. Ngược lại, từ đầu game cho đến hiện tại, Malak là kẻ thành thật nhất. Hắn theo đuổi một thứ duy nhất, đó chính là hoàn thành bản khế ước mà Pierce đã ký với mình thông qua việc lấy linh hồn của bà ta. Tất cả những gì Malak làm là phản ứng lại kế hoạch trốn chạy hay còn gọi là xù nợ của Pierce. Việc hắn tấn công và muốn loại bỏ Doug chẳng qua là vì anh tình nguyện làm theo lệnh của Pierce và trở thành vật cản đường của hắn. Thậm chí từ đầu hắn chẳng có thù oán hay ý định làm hại Doug. Kẻ thích hợp nhất với khái niệm lừa đảo chính là Pierce. Bà ta ngay từ khi còn sống đã là một người phụ nữ tham lam và bất chấp thủ đoạn. Bà dùng nhan sắc của mình để lấy một ông chồng giàu, làm bệ phóng cho mình thành minh tinh điện ảnh. Tuy nhiên, tài diễn xuất không giúp bà ta thành công. Bà đã quay sang học ma thuật và để triệu hồi Malak, bà ta không ngại bắt cóc và giết đứa con gái của người giúp việc để làm nghi thức hiến tế triệu hồi ác quỷ. Sau khế ước với Malak, bà ta không ngừng thăng tiến và trở thành ngôi sao. Bà ta cũng hạ độc giết chết ông chồng tỷ phú để lấy hết tài sản. Pierce cũng không ngần ngại nghĩ đến chuyện phá bỏ bản khế ước bằng cách giết cả Malak để xù nợ. Bà ta đã tìm hiểu về cách để giết một ác quỷ, rồi nó dẫn bà đến chiếc nhẫn Riddle of Heaven. Malak đã thừa nhận rằng hắn thoát được là do có kinh nghiệm và có đề phòng, nếu không cũng đã bị hại chết. Chính vì điều đó, Malak đã từng cảnh báo Doug rằng khi các mảnh đã tìm về đủ, Doug sẽ không còn giá trị lợi dụng nữa. Lúc đó anh sẽ bị Pierce loại bỏ bằng cách này hay cách khác. Những người đặt niềm tin vào bà ta luôn có một kết cục là bị thủ tiêu. Nếu xét về biểu hiện thì rõ ràng Malak đáng tin hơn Pierce nhiều. Hắn ta chỉ có một mục tiêu và thực hiện nó một cách rất rõ ràng, không hề trơ tráo hay bội ước. Còn Pierce thì khác. Cái kết mà ở đó Pierce trở mặt dùng chiếc nhẫn tiêu diệt cả Doug lẫn Malak là có thể dự đoán được. Tuy nhiên nó quá bình thường và không có gì hấp dẫn. Bạn có bao giờ nghĩ tại sao Doug lại ngoan ngoãn làm theo Pierce và bất chấp mọi lời khuyên của Malak lẫn những biểu hiện đáng ngờ của người phụ nữ kia? Liệu chính anh ta đang có mưu đồ gì riêng hay không? Có thể Doug cố ý trung thành với Pierce là để chờ khi bà ta ghép lại được chiếc nhẫn, anh sẽ cướp lấy nó và tự mình sử dụng. Anh sẽ không phải trông chờ vào lòng hảo tâm hay sự định đoạt của Malak lẫn Pierce. Thậm chí anh có thể dùng nó để tiêu diệt cả hai kẻ kia và chiếm một chỗ trong cõi địa ngục. Chưa kể đến việc quyền năng của nó vẫn có thể tạo cho anh một cuộc sống mới như anh thích. Tại sao phải ngoan ngoãn làm theo lời Pierce, chấp nhận bán mạng vì bà ta chỉ để lấy một kết quả không chắc chắn? Doug liệu có khờ khạo như vậy hay thực sự là một kẻ thông minh biết ẩn mình chờ cơ hội? Hãy cùng chờ xem kết cục của Dark Deception ở Chapter 5 nhé. Và đó là những giả thuyết của Mọt về Chapter 4 của Dark Deception. Anh em có giả thuyết nào về game không? Bình luận ngay bên dưới nha, vì Mọt rất muốn nghe chia sẻ của anh em.
Mọt sẽ ghi bình luận có tâm nhất lên đầu để anh em cùng thảo luận. Còn nếu muốn xem Mọt thương và Mọt biến thái bị dí chạy tột quần ở trong Dark Deception thì hãy qua kênh Mọt Game Livestream, link ở phía dưới phần bình luận. Đừng quên 18 giờ thứ 3, 5, 7 chủ nhật hàng tuần, Mọt luôn có video mới. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em.